Ui, trời ơi. Sẵn ấy ơi. Mưa tính. Trời má. Chọc ấy. Trời. Mơ. Sao bay trên kéo mơ. Trời. Bạn côn stén này. Hay mê stén này. Trời mà. Hà một nó khăm mà đi. Lực cái muối này đặt bán. Mà sạch đây ra. Nó thọt là mùi. Slap đó có. Trời mà. Trời mà. Trời. Sạch mẹ là này hả. Trời mà. Thổ mà. Đây, một chư, cho cả nhăm. Rồi tật lên với nha. Rồi cho thấy mua ra. Rồi tôi